Christmas. Hôm nay mình sẽ học về Noel. Ho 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 ho. Các em ơi, các em có biết đây là nón của ai không? Do you know whose hat this is? This is Santa's hat. How do you say Santa in Vietnamese? Santa in Vietnamese is ông già Noel. Ông già Noel. Can you say it? Come on now, let's say it loud and Santa will appear. Các em hãy nói lớn lên và ông già Noel sẽ xuất hiện. 1, 2, 3. Ông già Noel. Một lần nữa. Ông già Noel. Wow! Các em có thấy ông già Noel không? Ông già Noel đang múa kìa. Wow! Vui quá. Wow! Hay quá, ông già Noel múa rất là hay. Các em có thấy hay không? During the holiday season, we may receive or give gifts. Gifts. Can you say gifts in Vietnamese? Các em có biết nói gifts bằng tiếng Việt không? Đó là quà. Quà, đúng rồi. Mình lấy miệng của mình làm chữ tròn như vậy nè. Quà. Quà. Rất là hay. Hay là bây giờ các em hãy nói quà lớn lên rồi có thể một món quà sẽ xuất hiện nha. Please say gifts in Vietnamese loudly. 1, 2, 3. Quà. Louder. Quà. Wow. What is this? Đây là gì đây? Đây là món quà. Quà. Mà các em có muốn mở quà không? Do you want to open the gift? Can you say open in Vietnamese? Open in Vietnamese is mở. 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 Yes, okay. 1, 2, 3. Mở. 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 Yeah! Wow! Các em nói rồi. What's in here? Ở trong đây có cái gì ta? Ok. Bây giờ mình hãy nói lấy ra nha. Take it out. Take it out. Take it out. Take it out. Tiếng Việt là lấy nó ra. Lấy nó ra. Lấy nó ra. Ra, đúng rồi. Đây là wow. It's a flashcard from Hello to Chào. Đây là flashcard đến từ Hello to Chào. Đây là màu trắng. Màu trắng, which is white. White. White in Vietnamese is màu trắng. Let's flip it over to see what else is white. Wow! Các em thấy không? Ở đây là có a snowman. Snowman tiếng Việt là người tuyết. Người tuyết. Yeah. What else is white? This flower. Hoa sen, this lotus is white. Hoa sen màu trắng. Còn cái này là gì? What is this? It's an egg. Egg, tiếng Việt là quả trứng. Quả trứng màu trắng. Đúng rồi, quả trứng màu trắng. Còn đây là con ngỗng, a swan. Con ngỗng. Yeah! Wow, so cool!
Các em ơi, every year Santa Claus makes a list of everyone who was naughty or nice. Aww. Were you naughty or nice? Aww. How do you say naughty or nice in Vietnamese? Naughty in Vietnamese is who. No, who. Mình phải vâng lời bố mẹ nhé. Who. No, don't be bad. Don't be naughty. And how do you say nice? Nice in Vietnamese is hiền, but in this situation you would say ngoan. Ngoan. Yeah, ngoan. Oh, so nice. Các em có ngoan không? Hay là các em hù? Hay là các em ngoan? Hay là hù? Okay, now everyone, let's pretend to be naughty. Các em có hư không? Còn nice? Hiền, hiền, ngoan, ngoan, okay. Yay, good job. Các em ơi, năm nay các em ngoan hay là hư? Have you been naughty or have you been nice? Oh, hello, chào các em. Ủa, what's this on my mũi? Mũi means nose. I have a red nose. Đây là mũi màu đỏ. Màu đỏ. Who am I? Cô Bảo Trân đang giả bộ làm ai nè? Đây là Rudolph the red-nosed reindeer. Do you know how to say reindeer in Vietnamese? Các em có biết nói reindeer bằng tiếng Việt không? Đó là con tuần lộc. Tuần lộc. Wow, chữ này khó lắm á. This is a hard word. Many people don't know it. Tuần lộc. Tuần lộc. Hello. What happened to my voice? Oh, that's weird. My voice is higher. Giọng của cô Bảo Trân cao hơn. Nhưng mà người của cô Bảo Trân lại lùn hơn. I am shorter now. Why is that? What am I? Các em có biết cô là gì không? Why are my ears so pointy? Ears tiếng Việt là tai. Tai. Tại sao tai của cô nhọn quá vậy? Why? Oh, because I am an elf. Yay! Elf in Vietnamese is người lùn. Người lùn. Yeah, good job. Now, let's see a little elf. Can you say elf in Vietnamese? 1, 2, 3. Người lùn. Tại sao ở đây lạnh quá vậy? Có nhiều tuyết quá. There's a lot of snow here. Where are we? Oh, look. It's Santa's workshop. Ở đây là nơi ông già Noel ở. Ở đây là đâu? We are at the North Pole. Wow! So cool! Do you know how to say North Pole in Vietnamese? Yeah! North Pole in Vietnamese is Bắc Cực. Bắc Cực. Và bây giờ các em hãy nói Bắc Cực rất là to nha. 1, 2, 3. Bắc Cực. Bắc Cực.